Nhiều cơ quan cơ đốc mục vụ trên khắp thế giới đã hợp tác với nhau để thực hiện chương trình ISOM Phụ nữ của thế giới. Sự giảng dạy trong học trình quốc tế này được hình thành nhằm vào sự khích lệ thêm linh năng quyền và trang bị những người con gái của Chúa tại nhiều nơi trên thế giới để giúp đỡ cho phụ nữ hiểu rõ đức tin nơi Chúa và trở thành những người nữ phục vụ đắc lực hơn cho Chúa Cứu Thế Giêsu yêu quý. Đây là loạt bài Sự chúc phước trên thế hệ, bài thứ 2, phép lạ trong cái ôm của người cha. Người dạy là John Burns. Hi, my name is Helen Burns, and it is my great privilege to introduce to you today my husband, John Burns. Tôi là Helen Burns. Thật là một vinh hạnh lớn lao cho tôi hôm nay được giới thiệu chồng tôi là John Burns. We've been married for 31 years. Tôi đã lập gia đình được 21 năm. We have 3 beautiful married daughters Tôi có 3 con gái xinh đẹp đều đã lập gia đình and 5 amazing grandchildren. và 5 đứa cháu rất ngoan. And there is a message that God has placed within his heart. Đức Chúa Trời đã đặt trong chồng tôi một sứ điệp. A message called The Miracle in a Daddy's Hug. Sứ điệp được gọi là phép lạ trong cái ôm của người cha. And this message has truly captivated people all over the world. Sứ điệp này thật đã gây sự chú ý của nhiều người trên khắp thế giới. Because it speaks of the miracle of God's love. Vì nó nói lên phép lạ trong tình yêu của Chúa. And when it's demonstrated in a wonderful way through a daddy's heart. Và được thể hiện một cách kỳ diệu qua tấm lòng của người cha. We will see healthy young men and women grow up. Ta sẽ thấy những người trẻ, nam nữ lớn lên như thế nào. And embracing all that God has for them. Và trân quý những gì Chúa dành cho họ. I know it's going to bless Tôi you. chắc rằng điều này sẽ mang phước hạnh cho bạn. Enjoy. Xin hãy thưởng thức. Hi, welcome to this Women of the World recording. My name is John Burns and I am a pastor in Vancouver, Canada. Xin chào mừng đến với chương trình Phụ nữ của Thế giới. Tên tôi là John Burns và tôi là mục sư tại Vancouver, Canada. My wife Helen and I have had the privilege in a number of years now of teaching on marriage and family in different countries and different places all over the world. Helen, vợ tôi và tôi đã có đặc ân trong nhiều năm qua giảng dạy về hôn nhân và gia đình tại nhiều quốc gia và các nơi khác nhau trên khắp thế giới. I've been able to write several books on family, and one entitled The Miracle in a Daddy's Hug is what I'd want to talk to you about today. Tôi có viết được nhiều sách về gia đình và một quyển tựa là Phép lạ trong cái ôm của người cha, và đó là vấn đề tôi muốn nói với quý vị hôm nay. This book comes as a result of a crisis that we endured in our family. Quyển này được viết sau một cơn khủng hoảng mà gia đình chúng tôi trải qua. I am a father of 3 daughters, and they today are all married and all have children, and we have a wonderful family. Tôi có 3 con gái và hôm nay các con tôi đều đã lập gia đình và có con cái, và chúng tôi có một gia đình thật tuyệt vời. But when our girls were growing up in their teenage years, we endured a great difficulty. Nhưng khi các con của tôi ở trong tuổi thiếu niên thì gia đình trải qua một khó khăn lớn. My middle daughter, Danica, was going through a crisis in her life. Đứa con gái thứ của tôi tên là Danica đang trải qua một cơn khủng hoảng trong cuộc đời của em. We discovered that she was suffering from an eating disorder called anorexia and bulimia. Chúng tôi phát hiện em đang bị một cái chứng rối loạn ăn uống gọi là anorexia và bulimia. And this is a huge problem in much of the world today. Hiện nay đây là một cái vấn đề đau đầu ở nhiều nơi trên thế giới. There's no question, it is a demonic attack, the devil trying to take out those children. Rõ ràng đây là một sự tấn công của ma quỷ, và ma quỷ tìm cách để mà cướp đi cuộc đời của các em. What happens is for some lying reason they will stop eating. Sự thật đó là vì một lý do lừa dối nào đó chúng sẽ không ăn uống nữa. And then when they do eat, they will eat as much as they possibly can, and then they'll go and vomit and purge themselves. Và khi chúng ăn thì chúng ăn thiệt là nhiều và đi ra ói mửa ra. And in our world, many young women actually die from Và trong thế this. giới của chúng ta thì nhiều thiếu nữ thật sự bị chết vì điều When I này. found out that she was suffering from this, I thought, I'm going to fix this. Khi tôi phát hiện em đang bị điều này thì tôi nghĩ rằng, để tôi giải quyết.
which is often the male kind of response. I can fix this. Và đây là cái phản ứng thường có nơi những người nam, đó là tôi có thể giải quyết điều này. I thought I'll teach her what to eat, when to eat, how to eat. Tôi cho rằng tôi sẽ dạy cho em biết ăn cái gì, ăn khi nào và ăn như thế nào. But I found out it wasn't something I could fix. Và rồi tôi nhận ra rằng đây không phải là điều tôi có thể giải quyết. It was something that actually was deeper than just her eating. It was Vì đây là something in một her vấn đề heart. thật sự nó nằm bên dưới cái chuyện ăn uống của em, nó là một vấn đề của tấm lòng And em. after going through this battle for about 8 years, Và sau khi trải qua cái chiến trận này trong vòng 8 năm, watching my daughter become skinnier and skinnier, chứng kiến cảnh con gái tôi mỗi một ngày càng ốm đi, me trying to do everything possible. I mean, I was going to cast the devil out. I was praying. I thought phần tôi I thì could cố fix làm it. tất cả mọi điều có thể được. Ý tôi là tôi tìm cách để đuổi quỷ ra khỏi em và tôi cầu nguyện, tôi nghĩ rằng tôi có thể giải I quyết được. finally came to the end of myself, which is a good place to get to. Và cuối cùng tôi đi đến chỗ tuyệt vọng, mà như vậy lại hay. And in desperation, I cried out to God. Vì trong cơn tuyệt vọng tôi đã kêu cầu cùng Chúa. And I said, God, I'll give everything I have. I'll do anything. God, just heal my baby. Và tôi nói cùng Chúa rằng con sẽ dâng tất cả mọi thứ con có và con sẽ làm mọi thứ. Chúa ơi, xin Ngài chữa lành cho con. At that point, I was the broken little boy coming to my father. Lúc ấy tôi như một đứa bé yếu ớt và tan vỡ đến với cha của mình. And God did something so special in my heart. Và Ngài đã làm một điều thật đặc biệt trong lòng tôi. I felt like He put His arms around me. Tôi cảm thấy như Ngài choàng tay ôm lấy tôi. And I heard His voice. Và tôi nghe được tiếng của Ngài. And it simply said, everything's gonna be all right. Và tiếng ấy nói đơn giản rằng mọi việc rồi sẽ ổn cả. All I need to do was trust God and trust what was in my daughter. Tôi chỉ cần tin cậy Đức Chúa Trời và tin những gì có trong con tôi. I walked out of that time of prayer with this supernatural confidence inside of Và me. sau khi cầu nguyện xong thì tôi bước ra với đầy lòng tự tin siêu nhiên ở trong tôi. All the worry was gone. Tất cả mọi lo phiền đều tan biến đi. I knew she was going to be okay. Tôi biết rằng cháu sẽ không sao cả. But I thought, how do I get that from here into her? Nhưng tôi không biết làm sao để chuyển cái lòng tự tin đó từ trong tôi đến em. And one day she walked into the kitchen with that look on her face. Và một ngày kia em bước vào trong nhà bếp. She was not proud of herself or what she probably had just Nhìn mặt em done. không có vẻ gì là kiêu hãnh về bản thân hoặc là những gì vừa mới She'd làm. probably just eaten a lot of food and gone and vomited up and just felt dirty. Trông giống như là em vừa mới ăn rất là nhiều và đã đi ra và mửa ra và cảm thấy dơ bẩn. And I said to her, Danica, come here. Và tôi nói với em là Danica lại She đây. went, no, Và just nó come rất here. là e dè và tôi nói không, đến đây con. Finally, she came and I just wrapped my arms around her. Cuối cùng em đến với tôi và tôi ôm choàng lấy em. And I can still remember feeling her ribs. Và tôi vẫn còn nhớ tôi mân mê cái ba sườn của em. And I put my chin on her head. Và tôi tì càm lên đầu của em. And out of the overflow of my heart, these words came. Và từ trong lòng tôi tuôn ra những lời sau. I said, Danica, I love Tôi you. nói rằng Danica, bà yêu con. I will always love Và you. bà vẫn luôn yêu con. Nothing you could ever do could make me love you more. Cho dẫu con làm gì đi nữa thì ba cũng vẫn yêu con như vậy. Nothing you could ever do could make me love you Và less. cho dẫu con có làm sai phạm gì thì ba cũng vẫn yêu con như vậy You're thôi. my princess. Con là công chúa của bà. You'll always be Và my con princess. vẫn luôn luôn là công chúa của bà. As I held her, my tears were falling off my Và cheek khi onto tôi her đang ôm head. lấy em thì nước mắt cứ tuôn dài trên má tôi lên đầu She của was em. getting baptized in Daddy's love. Em giống như được báp tem ở trong tình yêu thương của người cha. As I held her, I felt she's pushing her head into Và my khi tôi chest. ôm lấy em thì tôi cảm thấy rằng em đang đẩy tì cái đầu của em vào trong lòng ngực And I was tôi. wondering, what is she Và tôi doing? tự hỏi, không biết con mình đang làm And then gì. I realized she was listening. Và tôi nhận ra rằng nó đang lắng nghe. To my heartbeat. Nghe nhịp đập của tim tôi.
And I knew at that moment something miraculous was happening in her Và tôi heart. biết ngay trong tích tắc đó rằng có một điều gì đó kỳ diệu đang xảy ra trong lòng Now, của it em. wasn't instantaneous, everything changed, but from that moment on, she began to heal and get better. Mọi việc không có thay đổi ngay tức thì, nhưng mà từ ngay giây phút đó And I learned so em bắt much đầu được from that chữa lành và experience. khá hơn. Và tôi học thật là nhiều từ cái kinh nghiệm It đó. is God's plan that we have family. Chương trình của Đức Chúa Trời đó là chúng ta có một gia đình. It's God's plan that we have male and female. Và Đức Chúa Trời định để cho chúng ta có nam và nữ. And there is something miraculous about daddies. Và có điều gì đó rất là mầu nhiệm về những người cha. And when a dad wraps his arms around his child, a miracle happens. Và một khi người cha choàng tay ôm lấy con trẻ của mình thì một phép lạ xảy ra. The child is the miracle. Con trẻ ấy chính là phép lạ. But the love and the holding of a father produces Nhưng tình miracles. yêu và cái sự ôm ấp của người cha đó khiến cho phép lạ xảy ra. I want to share from you from the Word of God. Và tôi muốn chia sẻ với quý vị từ lời của Đức Chúa Trời. In Genesis chapter 1, verse 26, Ở trong Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 26, God says, Then God said, Let us make man in our image, according to our likeness, let them have dominion. Đức Chúa Trời phán, chúng ta hãy tạo nên loài người như hình thể ta và giống như ta để quản trị. Do you realize that's the only place in the Bible God refers to himself as Quý vị plural? có để ý rằng đây là nơi duy nhất trong Kinh Thánh mà Đức Chúa Trời ám chỉ về bản thân Ngài ở trong số nhiều không? God the Father, the Son, and the Holy Spirit is plural. Quý vị có thể thấy rằng Đức Chúa Trời Cha, Đức Chúa Con và Đức Thánh Linh là It's số nhiều. family. Đó là một gia đình, đó It's là một relationship. cái mối quan hệ. So out of relationship, we were created in the image of relationship. Rõ ràng xuất phát từ một mối quan hệ mà chúng ta đã được tạo dựng trong ảnh tượng của một mối quan hệ. We can never discover who we really are outside of Và nếu như relationship. ở ngoài cái mối quan hệ đó thì chúng ta không bao giờ biết được mình thực sự là ai. Now, God the Father, Son, and the Holy Spirit are three separate, unique individuals. Và rõ ràng Đức Chúa Cha, Đức Chúa Con và Đức Thánh Linh là ba thân vị riêng biệt But they are one God. nhưng đều là một Đức Chúa Trời. See, relationship doesn't mean you have to lose your individuality. Rõ ràng mối quan hệ không có nghĩa là mình phải đánh mất đi chính mình. You can be yourself, unique. There's nobody else Quý like vị you. cứ là chính bản thân quý vị, độc đáo và không ai khác giống như quý But vị. when we join in relationship, we join one heart, one mind, one purpose. Và khi chúng ta dự phần vào một mối quan hệ thì chúng ta hòa tấm lòng, tâm trí và một mục đích. In verse 27, the Bible says, So God created man in his own image. In the image of God, he created him. Male and female, he Trong câu số created them. 27 thì Kinh Thánh ghi rằng Đức Chúa Trời tạo loài người theo hình ảnh Ngài. Ngài sáng tạo loài người như hình ảnh Đức Chúa Trời. Ngài tạo nên người nam và người nữ. I've discovered that men and women are very different. Tôi phát hiện rằng nam và nữ rất là khác biệt. And God wants us to Và be Đức Chúa Trời different. muốn chúng ta cứ giữ cái sự khác biệt He đó. wants us to be Ngài unique, muốn mỗi chúng ta là một cá thể riêng but biệt. he wants us to be one. Và Ngài cũng muốn chúng ta trở nên một. And out of that unity comes miracles. Và phép lạ nó xuất phát từ chính sự hiệp một đó. Verse 28 says, Then God blessed them, and God said to them, Be fruitful and multiply, fill the earth, subdue it, have dominion. Câu 28 ghi rằng Đức Chúa Trời ban phước cho loài người và phán hãy sinh sản, gia tăng đầy dẫy mặt đất và thống trị đất. I want you to recognize that being fruitful and multiply, which is family, comes before Tôi muốn dominion. quý vị để ý rằng việc kết quả và sinh sản thêm nhiều vốn ám chỉ về gia đình đó, nó đi trước cái việc thống trị. We will never do what God's called us to do on the earth outside of family. Và mình sẽ không bao giờ làm được những gì Đức Chúa Trời đã kêu gọi mình làm ở trên thế giới này nếu không có gia đình. It starts with our homes, our families, making this dynamic of male and female and children
work. Nó khởi đầu từ cái mái ấm của chúng ta, những gia đình của chúng ta, khiến cho cái tổ hợp về nam, nữ và con trẻ này nó hoạt động. One of my favorite verses in the Bible is Proverbs 13:22. Một trong những câu kinh thánh yêu thích của tôi đó là Châm ngôn đoạn 13 câu 22. Where it says, a good man leaves an inheritance to his children's children. Câu này ghi rằng người lành lưu truyền gia sản cho con cháu mình. In other words, I don't know if you're a good man till I see your grandchildren. Nói cách khác, tôi không biết quý vị là người tốt hay xấu cho đến khi tôi thấy con cháu quý vị. Really, dominion is all about generations. Rõ ràng sự thống trị nó liên quan đến các thế hệ. So we have to learn to make this thing called family work. Cho nên chúng ta cần phải học cách để khiến cho gia đình của mình nó hoạt động. What I want to share with you today is both for men and women. Điều mà tôi muốn chia sẻ với quý vị hôm nay là dành cho cả nam lẫn nữ. It is the importance of fathers Đó là tầm quan trọng của bậc làm cha and the miracle that's in a daddy's và hug. cái phép lạ nó có trong cái ôm của người cha. First, realize that the miracle is the Đầu child. tiên hãy nhận ra rằng phép lạ chính là các con trẻ. Every child is a miracle full Mỗi of một miracles. con trẻ là một phép lạ, có chứa nhiều phép We lạ. look at the world today and we say, where's the answer to the problems in our Ngày nay chúng world? ta nhìn vào thế giới và nói rằng đâu là câu trả lời cho các nan đề của thế gian. I believe the answer is in seed Và form. tôi tin rằng câu trả lời nó nằm ở trong hình thức của một hạt giống. Every child is a miracle seed, Mỗi một đứa trẻ là một hạt giống của phép lạ. and every seed is full of Và miracles. mỗi một hạt giống nó có đầy những phép lạ. But a seed requires soil, Nhưng một hạt giống nó đòi hỏi cần phải có đất. and the soil for miracles is unconditional love. Và mảnh đất cho những phép lạ chính là tình yêu vô điều kiện. That's why when I wrapped my arms around my daughter and I said, nothing you could never do could make me love you more. Do đó khi mà tôi choàng tay ôm lấy con gái tôi và nói rằng cho dẫu con làm gì đi nữa thì ba vẫn yêu con. Nothing you could ever do could make me love you less. Và tình yêu đó không bao giờ nó giảm đi. That's called unconditional love. Đó gọi là tình yêu vô điều kiện. In that place, a miracle begins. Và chính nơi đó một phép lạ bắt đầu. I believe that a parent needs to see the miracle in their Tôi tin children. rằng một bậc phụ huynh cần phải thấy phép lạ nơi con cái của họ. You need to see that your children are miracles. Quý vị cần phải thấy rằng con cái mình là những phép lạ. Because a child actually learns his or her identity through the parent's eyes. Bởi vì một đứa trẻ thật sự học biết nhìn về bản thân chúng qua cái nhìn của cha mẹ. When our girls were growing up, I used to say to them all the time, when I grow up, I want to be just like you. Khi các con gái tôi đang trưởng thành thì tôi thường hay nói với chúng như thế này. Khi ba lớn lên, ba ước được giống như các con. Jesus said you want to enter the kingdom of heaven, become like a little child. Chúa Giêsu nói rằng nếu ngươi muốn vào nước thiên đàng thì hãy trở nên giống như con trẻ. So what is it about a child that is so wonderful? Vậy thì có cái gì đặc biệt nơi một đứa trẻ như vậy? When we look at the child and when we see that, that's when the child sees it. Khi chúng ta nhìn vào một đứa trẻ và thấy được cái sự đặc biệt đó thì chính lúc đó đứa trẻ nó cũng thấy được điều đó. The miracle in a daddy's hug is also the miracle in a dad. Thật ra phép lạ trong cái ôm của người cha cũng chính là phép lạ trong người cha. Every child receives their sense of identity from their dad. Mỗi một đứa trẻ có được cái nhìn về bản thân chúng từ nơi người cha của chúng. They come out of the womb having a very good relationship Khi with their ra mother. khỏi bào thai của mẹ thì chúng có một mối quan hệ rất tốt But they với look mẹ to của mình. dad to find out what's the relationship with the outside Nhưng mà đối world. với cái thế giới bên ngoài thì chúng ngửa trong nơi người cha để biết mối quan hệ And của chúng. a dad needs to have that strength and that security that they can feed off. Và người cha cần phải có cái sức lực và cái sự an ninh mà họ có thể trao lại cho các con. It's amazing when you watch children with their Thật tuyệt fathers. diệu khi quý vị quan sát các con trẻ ở bên They cha are chúng. so proud. Chúng thật là hãnh diện. They'll say, my daddy's bigger than your daddy. Chúng sẽ nói rằng ba của tôi lớn hơn ba của bạn. My daddy's the smartest daddy. Ba của tôi là người cha thông minh nhất. Why? Because their daddy is their sense of identity. Tại sao vậy? Bởi vì qua người cha chúng có cái nhìn về bản thân mình.
I have a great friend who is a pastor in Tôi có một người Canada. bạn rất thân, cũng là mục sư ở Canada. He pastors a large church, and everybody in the city knows who he Ông này is. trang bày một hội thánh rất là lớn và mọi người trong thành phố đều biết And ông. one day, he was walking through a crowd of people with his 5-year-old son. Một ngày nọ, ông đi ngang qua đám đông cùng với đứa con trai 5 tuổi của mình. And everybody was stopping him saying, "Hi, Pastor, how's this? Hi, Pastor." And his son was getting impatient. Và mọi người đều chặn ông lại và nói, ô chào mục sư như thế nào? Và con của ông bắt đầu nó bồn chồn. His son wanted to get to the toy store, and I'm never going to get there if they keep stopping my dad. Con của ông muốn đi đến cửa hàng đồ chơi và nó sẽ không bao giờ đến được nếu như mấy người này cứ quấy rầy ba của nó. So he pulled on his dad's coattails and said, "Dad, Dad, Dad." Thế là nó kéo áo ba của nó và nói rằng ba. What? Gì thế? I got an idea. Con có ý này. You walk behind me, and they won't see you. Bây giờ ba bước đằng sau con đi thì họ sẽ không thấy ba đâu. Do you know what he was thinking? Quý vị biết nó đang nghĩ gì không? Like every child, Giống như mấy đứa trẻ khác. when I'm with my dad, I'm as big as dad. Bởi vì khi tôi đi với ba tôi thì tôi cũng bự giống như ba tôi. There's a miracle in every dad. Có một cái phép lạ gì đó nơi mỗi người cha. I learned the value of this relationship years ago. Nhiều năm trước đây tôi đã học biết giá trị của một mối quan hệ như thế I này. have 3 daughters. Tôi có 3 con gái. I was a dentist for many years. Tôi từng là nha sĩ trong nhiều năm. And I was also an evangelist. Và tôi cũng là một nhà truyền giáo. And I was flying in airplanes, traveling to different Và tôi thường cities. hay đi máy bay du lịch đến nhiều thành phố khác And my nhau. little girls were at home, and I wasn't spending enough time with them. Và các con gái tôi thì phải ở nhà và tôi không dành đủ thời gian với chúng. And on my way home, one time in an airport, missing my girls, Và một lần nọ trên đường về nhà ở tại một sân bay nọ, tôi đang nhớ các con của tôi. I got an idea. Và trong đầu nảy ra một ý tưởng. And I went into a card shop and bought this little children's card. Và tôi đi vào một cái tiệm bán thiệp và mua một cái tấm thiệp cho con. I filled it out and put it on my daughter's Và pillow. tôi điền vào tấm thiệp đó và đặt nó trên cái gối nằm của con gái tôi. My oldest daughter was 8 years old at that time. Lúc đó đứa con gái lớn thì 8 tuổi. And it said, "Dear Angela, would you please be my special date on Thursday night?" Và tôi ghi trên tấm thiệp là Angela yêu dấu, con có muốn là cái người hẹn hò đặc biệt của ba vào thứ Năm không? I just thought it was a good idea. Tôi nghĩ rằng đó là một ý tưởng hay. I didn't realize how important it would be to her. Nhưng mà tôi không nhận ra rằng đối với con tôi thì điều đó rất là quan trọng. On Thursday night, I came home from Và work. tối thứ Năm đến thì tôi từ chỗ làm về I nhà. walked in the front door, Tôi vừa bước đến trước cửa and we have a staircase right there. và ngay trước cửa thì có một cái cầu thang. Out on top of the Và staircase ngay từ phía trên cái cầu thang, steps the queen. một nữ hoàng bước đến. She's 8 years old. Nữ hoàng 8 tuổi. You could tell she had a daddy dress on, Em mặc trên mình cái chiếc áo của tôi. one of my favorite dresses with all the frills. Cái áo mà tôi thích với những cái viền nếp xếp. Her hair was perfect and a little bit of makeup on her face. Tóc thì chải thật mượt và trên mặt thì có And she began to walk down the stairs. trang điểm một tí. Và em bắt đầu bước xuống cầu She thang. walked like this. Em bước như thế này. You know what that is? Quý vị biết đó là gì không? That's the wedding walk. Đó là cái điệu bước ở trong lễ cưới. That's the walk every little girl practices for the most important man in her world. Đó là một cái dáng đi mà mỗi một em bé gái đều tập cho cái người đàn ông quan trọng nhất ở trên đời của mình. And I didn't know that I was him, Và tôi không ngờ rằng tôi chính là cái người đàn ông quan trọng đó. but I didn't miss it. Nhưng mà tôi không bỏ lỡ cơ hội. I went upstairs, put my best black suit on. Tôi bước lên lầu và mặc lấy bộ áo vest đen đẹp nhất. I came down, took my date by the Bước xuống arm, lầu và dẫn tay người phụ nữ của tôi. went out, opened the car door for Đi ra her. cửa và mở cửa xe cho cô. We drove to the nicest restaurant. Chúng tôi lấy đến nhà hàng sang trọng nhất And we had a beautiful dinner và together. cùng có một buổi ăn tối thật là đẹp. And then I thought, how do you talk to an Và rồi 8-year-old? tôi nghĩ rằng làm sao để mà nói chuyện với một đứa bé gái 8 I didn't know. tôi không biết. I didn't realize what was going on in her Làm sao tôi life. nhận biết được những gì đang diễn ra trong đời của She em. was just a little girl. Em chỉ là một đứa bé gái.
I was the important Và person. tôi là cái người quan trọng của I em. was the doctor. I was out there working, being the evangelist. She's Lúc ấy just a tôi là little bác girl. sĩ làm việc rồi nào là truyền giáo, còn em chỉ là một đứa bé But gái. as I began to ask her questions about her Nhưng tôi bắt đầu life, hỏi em về những câu hỏi liên quan đến cuộc so đời. Angela, do you have some friends? Angela, con có bạn không? What are their names? Bạn con tên gì? What do you do with your Và friends? con làm gì với bạn con? What do you learn at school? Ở trường con học những gì? What do you like at school? Và con thích môn nào? She began to open her heart. Em bắt đầu mở lòng mình ra. And I made this amazing discovery. Và tôi mới khám phá ra một điều tuyệt diệu. Every person has their own Mỗi world. một cá nhân đều có cái thế giới riêng của mình. And they don't have to let you in just because your name's Dad. Và ngay cả quý vị là cha đi nữa cũng chưa chắc có quyền bước vào. But they want to let you in. Nhưng các em muốn quý vị bước vào. So we ended up, both of us, just holding hands and our hearts beating. Và rồi cả hai chúng tôi tay trong tay và tim thì hòa nhịp đập. And I thought, I'm never quitting. Và tôi tự nhủ sẽ luôn làm điều này. I began a tradition of dating my daughters. Every month I would take each of them, all three, each of them on an individual date. Thế là tôi bắt đầu một truyền thống hẹn hò các con gái tôi. Mỗi tháng tôi hẹn từng đứa riêng biệt. And it was one of the best things I've ever Và done. đó là một trong những điều tốt nhất mà tôi đã từng làm. It taught them how to be treated with dignity. Điều đó giúp chúng biết mình được đối xử tôn trọng. If Daddy loves me, if Daddy thinks I'm special, I must be special. Nếu ba thương mình và ba nghĩ rằng mình đặc biệt thì mình quả thật đặc biệt. And later on in life, when the boys, came knocking and we were interested in developing a relationship, Và khi các em lớn lên và có những chàng trai đến gõ cửa và ngỏ ý muốn xây dựng, muốn thiết lập một mối quan hệ, if they didn't treat her with dignity, if they didn't treat her like Daddy treated her, she wasn't và nếu interested. như những chàng trai này không đối xử với các em với sự tôn trọng và đối xử giống như cha đã đối xử các em thì các em không có quan tâm. Fathers are so important in little girls' Những người cha lives. thật là quan trọng trong cuộc đời của các cô bé And gái. today I still have that wonderful relationship with Và all hôm my nay tôi vẫn daughters. còn giữ mối quan hệ tuyệt vời đó với tất cả các We con still của go tôi. on dates today. Chúng tôi vẫn còn hẹn hò nhau. I told them when I'm 100 and you're 80, we're still Và tôi going nói on với dates. chúng rằng khi mà ba 100 tuổi và các con 80 tuổi thì ba vẫn hẹn hò Why? các con. Because it's so important to life. Tại sao vậy? Sao vậy? Bởi vì điều đó thật quan trọng đối với cuộc sống. Another thing I learned from that critical experience with my Một điều daughter khác mà tôi học được từ cái kinh nghiệm quan trọng đó với các con is the tôi, miracle in a daddy's touch. đó là phép lạ trong cái đụng chạm của người cha. You know that touch is miraculous. Quý vị có biết rằng sự đụng chạm rất là See, God put us on this earth in a huyền physical diệu. body. Chúng ta thấy rằng Đức Chúa Trời đặt chúng ta trên đất này với một thân thể And vật even lý. though it's really what's in our heart that counts, we need to use our body properly. Và mặc dù biết rằng cái điều ở trong tấm lòng mới là quan trọng, nhưng mà chúng ta cũng cần sử dụng thân thể mình một cách phải lẽ. Medical science has found so many miracles that happen just by touch. Y học đã chứng tỏ rằng có nhiều phép lạ đã xảy ra chỉ qua sự đụng chạm. And there's nothing like a daddy's Và không có touch gì tuyệt vời cho bằng sự đụng chạm in của a người cha. godly, tender, affectionate way. Trong một cách đầy trìu mến, dịu dàng và tốt lành. You know, I've taught this message in different cultures all over the Quý vị biết world. tôi đã giảng dạy sứ điệp này ở nhiều nền văn hóa khác nhau trên And thế in giới. so many cultures, there's so much pain Và trong nhiều nền văn hóa thì có quá nhiều nỗi đau lắm. because this whole aspect of family has been Bởi perverted. vì toàn bộ khía cạnh về gia đình này đã bị méo mó. And many women, when they hear that there's a miracle in a daddy's hug, Và đối với nhiều phụ nữ khi họ nghe rằng có một phép lạ trong cái ôm của người cha, they cringe because they've been hurt. họ co rúm người lại bởi vì họ đã từng bị tổn thương. And I believe the answer is that we need to start to teach people the Nhưng tôi right tin way. rằng câu trả lời đó là chúng ta cần phải bắt đầu dạy người ta cái cách đúng đắn Our hơn. world needs a vision of godly fathers. Thế giới của chúng ta cần một cái nhìn về những người cha tin kính Chúa. Fathers that won't abuse their children but will love their Những người children. cha không có lạm dụng ngược đãi con của mình nhưng yêu thương You know chúng. that God created women 10 times more sensitive to touch Quý vị than có men. biết rằng Đức Chúa Trời tạo dựng nên người nữ nhạy cảm hơn người nam gấp 10 lần
về vấn đề tiếp xúc thân It thể is không? God's idea that women actually need affectionate touch. Vì ý định của Đức Chúa Trời đó là phụ nữ cần được những cái sự đụng chạm đầy yêu thương. Most women, I think, they think themselves to be weird because they really need a Tôi nghĩ hug. phần nhiều phụ nữ tự cho rằng họ kỳ dị bởi vì họ thật sự cần một cái If you ôm. asked most married women, what would you rather have, a hug or sex? They'd say a hug. Nếu quý vị thử hỏi người phụ nữ đã lập gia đình rằng họ thích được ôm ấp hay là thích được làm tình thì họ sẽ trả lời rằng thích được ôm ấp. And their husbands go, what? Và chồng của họ thường sẽ phản ứng gì thế? What's a hug? Ôm là sao? See, we're Chúng different. ta thấy rằng mình khác And biệt lắm. God created us that way. Vì Đức Chúa Trời tạo dựng chúng ta như vậy mà. And actually, women have the ability to sense whether they're being touched by a male or a Và female. thật ra phụ nữ có khả năng cảm nhận được rằng họ đang được đụng chạm bởi một người nam hay một người nữ. And they have a God-given need for male touch. Và họ được Chúa để trong họ một cái nhu cầu về sự đụng chạm của người nam. When a girl hits puberty, Khi một em bé gái đến tuổi dậy thì, there's some major changes that happen in her life. có những thay đổi lớn diễn ra trong cuộc đời của em. Much of it is a hormonal change, Phần lớn là những sự thay đổi về hormone. which causes emotional changes. Nó gây ra những thay đổi về cảm xúc. And part of it is physical change. Và một phần trong đó cũng có thay đổi về thể lý. And dads, if they don't understand what I'm talking about, Và đối với các bậc làm cha, nếu họ không hiểu những gì tôi đang nói đây, will actually contribute to the problems we see in our world without knowing it. thì vô tình sẽ góp vào những cái nan đề mà chúng ta thấy trên thế giới ngày hôm See, nay. most dads, when their daughters hit puberty, they subconsciously back away. Chúng ta thấy phần lớn những người làm cha vô tình rụt lui lại khi con gái của họ đến tuổi dậy thì. Why? Tại sao vậy? Because she's emotional all of a sudden, and I don't know how to deal with Bởi vì emotions. đương không cảm xúc nó dấy lên trong con gái mình và mình không biết phải giải quyết như thế And nào. then she's starting to turn into a woman, Và rồi đến khi nó trở thành một phụ nữ, the scariest thing for a dad. vốn là điều đáng sợ nhất cho một người cha. Why? Tại sao? Because he knows what other guys are thinking. Bởi vì người cha biết những người nam khác nghĩ gì. And he's thinking, where do I put my arms? Và rồi người đó nghĩ, tôi nên để tay tôi ở chỗ nào đây? I tell you what, you need to put your arms all the way around and hold her tight. Để tôi nói quý vị biết, quý vị cần đặt tay của mình ôm choàng khắp người và ôm chặt lấy người của con mình. Because if she ever needed a daddy's hug, it's when she's going through this emotional roller coaster ride. Bởi vì khi con gái quý vị cần cái ôm hôn của quý vị là những người cha, ấy là khi chúng trải qua những cái giai đoạn cảm xúc thất thường như thế này. There's this phenomenon known as the college dorm syndrome. Có một hiện tượng được biết là một cái triệu chứng ở trong gọi là phòng ký túc xá. It's called that because it's the phenomenon that happens when you take, say, 4 different girls from different parts of the country. Nó được gọi như thế bởi vì hiện tượng này xảy ra khi ví dụ như quý vị đem 4 cô gái khác nhau từ nhiều nơi khác nhau And they go to college and all live in the same room. và di chuyển khi mà vào đại học thì di chuyển đến sống trong cùng một phòng. And what will happen in very short time is they will all have the same menstrual cycle. Và điều diễn ra đó là trong một thời gian rất ngắn thì hết thảy 4 cô này đều có cùng một cái chu kỳ kinh nguyệt. And for many years, medical science was going, how does this happen? Và suốt nhiều năm thì y khoa phải băn khoăn không biết là điều này diễn ra như thế nào. In the 1980s, there was a lot of discovery about pheromones. Vào thập niên 80 thì người ta khám phá rất nhiều về những cái pheromone. They're hormones in your body that are there for microseconds. Đó là những hormone trong cơ thể mà có mặt trong tích tắc. And we've discovered that actually we have the ability to detect those by Và chúng touch. ta phát hiện rằng thật sự mình có khả năng để mà nhận diện được chúng qua những cái sự đụng chạm thân And thể. here's the bottom line. How do they tune in their menstrual cycles? Và vấn đề chính ở đây đó là làm sao các cô hòa hợp cái chu kỳ kinh nguyệt với nhau được. By touch, according to male hormones. Đó là qua sự đụng chạm theo như những hormone của người nam. So here's my theory. Và đây là giả thuyết của riêng tôi. When a girl hits puberty, Khi một cô bé đến tuổi dậy thì she needs to tune in to male touch. thì cần phải được hòa hợp với lại sự đụng chạm của người nam. And if she doesn't get it from dad in a godly, wonderful, healthy way, she's going to go someplace else. Và nếu như
cô bé này không nhận được sự đụng chạm đó từ người cha theo một cái cách tinh kính, tuyệt vời và lành mạnh, thì cô sẽ That's why we have so many girls out there xoay sang người khác. looking for love in all the wrong Đây là lý places. do chúng ta thấy nhiều cô gái trẻ ngày hôm nay đi tìm tình yêu từ những cái nơi sai They're lầm. just looking for godly Và vấn đề đó affection. là các cô chỉ tìm kiếm một cái sự yêu They thương just need a tinh kính, dad to hold their hand, cần một người cha nắm lấy tay của mình to put his arms around all the way around her and hold her tight. để choàng tay của ông qua khắp người của mình và ôm mình thật chặt. Today, most girls hit puberty around 12 years old. Ngày nay phần lớn các cô bé gái đến tuổi dậy thì vào lúc 12 tuổi They're still thinking, I'm a girl, I'm a little girl. vẫn nghĩ rằng mình vẫn còn là một bé gái. Why is the world looking at me different? Tại sao cả thế giới nhìn mình khác biệt như vậy? Why am I feeling all these emotions? Tại sao trong mình lại có những cái cảm xúc như thế này? And it's scary. Và thật đáng sợ. If ever they needed the security and the safety of dad, it's at that time. Và đây chính là lúc các em thật sự cần sự an ninh và sự an toàn của người cha. Also, when a dad puts his arms around his children, Và khi người cha vòng tay ôm lấy con của mình there's a miracle that comes out of thì his cũng có mouth, một phép lạ ra từ miệng của and it's ông. his words. Đó là những lời của ông. Words are Những lời powerful. nói thật sự rất là năng quyền. Words create, words destroy. Lời nói có thể sáng tạo và cũng có thể hủy diệt. And the power of the words are connected to Và who những they're coming quyền from. năng của lời nói, năng lực của lời nói nó kết nối chặt với lại cái người mà nói ra lời And đó. to every child, there may not be any more important than dad. Và đối với từng đứa trẻ thì không có nhân vật nào quan trọng hơn là người cha. Dad's words have this ability to reverberate through their whole life. Những lời nói ra từ miệng của người cha có khả năng làm lay động cả cuộc đời của chúng. Years after dad is died and gone, she's still Thậm hearing chí his nhiều năm words. sau khi người cha đã qua đời hoặc là khuất đi rồi thì các cô gái vẫn còn nghe tiếng của Also, cha mình. God has given dad a different kind of Và Đức Chúa voice. Trời cũng đã cho những người cha một cái loại giọng nói khác. You notice dads have a lower Quý vị voice. có để ý rằng những người cha thường có cái giọng trầm You không? know that physiologically, that lower voice produces Và peace. quý vị có biết về mặt tâm sinh lý thì cái giọng trầm của lời nói nó đem đến cái sự bình It an không? produces a sense of trust. Nó tạo ra một cái cảm giác tin tưởng. As I was holding my daughter, Khi tôi cầm tay con gái tôi and I was whispering, và tôi đang thủ thỉ vào tay con. "You're my princess. You'll always be my Con là princess." công chúa của ba, con sẽ luôn là công chúa của I ba. believe not only the words, but how they were spoken was producing this sense of Và tôi tin peace. rằng không phải chỉ lời nói đó nhưng mà cái cách, cái âm điệu của lời nói đó nó đem đến cái cảm giác I bình believe there's a an. miracle in a daddy's hug. Tôi tin rằng có một phép lạ trong cái ôm của người But you cha. actually don't have to put your arms around your children to hug them. Mà thật sự quý vị không cần phải choàng tay vòng khắp người con để mà ôm chúng. You can put your words around your Quý children. vị có thể tuôn ra những cái lời nói bao You phủ can con của mình. put your countenance, the way you look at them, around your Và children. đặt cái gương mặt của quý vị, cái cách mà quý vị nhìn chúng bao phủ. And in that place, a miracle